Sau hơn 3 năm triển khai, dự án phát triển bền vững thông qua tăng cường năng lực tự giúp của các cộng đồng dân tộc thiểu số giai đoạn 1 do Tổ chức Bánh mì Tròn Thế giới, Cộng hòa Liên bang Đức tài trợ. Trung tâm hỗ trợ phát triển vì phụ nữ và trẻ em DVKC phối hợp với Sở Nông nghiệp và Môi trường, Ủy ban Nhân dân huyện Bắc Nẵm trước sắp xếp đơn vị hành chính. Với 22 thôn khó khăn của 4 xã Bộc Bố, Giáo Hiệu, Công Bằng, Cao Tân, nay là 2 xã Bằng Thành và Cao Minh, tỉnh Thái Nguyên. Cùng với trường Trung học cơ sở Bộc Bố và trường Trung học cơ sở Công Bằng thực hiện, đã chính thức khép lại. 99 điều dự án hạ tầng và sinh kế cùng hàng loạt mô hình hoạt động nâng cao năng lực đã mang lại những đổi thay rõ nét trong sản xuất và đời sống, góp phần khơi dậy tinh thần tự lực và thúc đẩy phát triển bền vững ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Trong 3 năm, 99 tiểu dự án đã được triển khai tại 22 thôn, trong đó 67 công trình hạ tầng thiết yếu như đường bê tông, cầu dân sinh, mương thủy lợi, bể nước sinh hoạt đã hoàn thành, đáp ứng nguyện vọng bao đời của bà con. 22 tuyến đường bê tông với tổng chiều dài hơn 3,1 km, 7 tuyến đường sản xuất dài hơn 4,4 km, 9 tuyến mương bê tông với hơn 2,2 km, 8 công trình kè phai đập giữ nước, 10 hệ thống ống dẫn nước sinh hoạt và tưới tiêu với chiều dài hơn 18 km, cùng 4 cầu dân sinh, 11 bể chứa và 4 hạng mục sửa chữa, cải tạo nhà văn hóa, sân chơi cộng đồng. Những công trình này đã góp phần cải thiện hạ tầng sản xuất và đời sống, giúp người dân chủ động hơn trong đi lại, vận chuyển nông sản và canh tác. Trước đây chưa có con đường này thì bà con thì đi lại qua đoạn đường này như đi làm nương với lại làm ruộng ở loanh quanh đây thì rất vất vả, rất khó khăn trong việc đi lại. Sau khi có được dự án đầu tư vào làm con đường này thì cải thiện được cái mức đi lại cho bà con rất thuận tiện trong việc là đi lao động sản xuất với lại vận chuyển lúa, thóc, ngô các thứ về bằng xe máy. Vâng, từ khi có cái cầu này thì người dân chở nông sản rất là thuận tiện, đi lại cũng rất là thuận tiện. Có thể mang xe máy được đi tận đường ruộng này, ruộng dưới kia có thể chở bằng xe máy hết ạ. Còn ví dụ như máy cày này, máy gặt lúa này có thể đi lại qua đường này, không phải vòng tận trên nữa, nên rất là tiết kiệm cho bà con ạ. Hạ tầng luôn là nhu cầu bức thiết của các thôn bản vùng cao. Dự án đã hỗ trợ hàng chục công trình giao thông, thủy lợi, nước sinh hoạt. Nhưng điều làm nên ý nghĩa sâu xa của các công trình này chính là tinh thần chung tay của cộng đồng. Người dân không chỉ là người thụ hưởng mà còn trực tiếp tham gia bằng những việc làm thiết thực, tự nguyện hiến đất, đóng góp tiền của, ngày công lao động. Nhờ đó, mỗi công trình khi hoàn thành đều mang dấu ấn của tinh thần đoàn kết và trách nhiệm chung. Ở thôn Nà Quạng, xã Cao Minh, cách trung tâm xã chỉ 1 km, nhưng đời sống của người dân còn nhiều khó khăn. Bà con đã cùng nhau làm nên một con đường nội đồng đầy ý nghĩa. Tuyến đường từ khu Nà Nạn đi Nà Thốc trước kia chỉ là bờ ruộng nhỏ hẹp, đi lại vất vả, vận chuyển nông sản chủ yếu phải vác bộ. Khi có dự án hỗ trợ, người dân trong thôn đã đồng lòng hiến đất, đóng góp hơn 37 triệu đồng và hàng chục ngày công, cùng với 77 triệu đồng từ dự án để đổ bê tông đoạn đường dài 120 m, rộng 1,5 m, dày 12 cm. Kè thành hai bên kiên cố. Gia đình chị Nông Thị Hoa là một trong những hộ dân tiên phong hiến đất làm đường. Nhờ đó mà thời gian đi đến trung tâm xã được rút ngắn từ hơn 50 phút xuống chỉ còn 20 phút. Việc sản xuất nông nghiệp, vận chuyển nông sản cũng dễ dàng hơn rất nhiều khi có đường nội đồng. Trước đây thì chưa hiến cái đường này thì chúng tôi đi lại thì rất là bất tiện. Bởi vì nó không có đường thì nếu mà thu hoạch lúa hoặc là chở phân xuống ruộng thì phải khuân vác đi bộ từng tí một thì cũng rất là vất vả. Còn từ khi mà tôi hiến cái đường này, hiến cái đất xong là
làm được cái đường này thì đi lại rất là thuận tiện, đi dễ dàng trong cái việc thu thu lúa, thu gặt lúa với lại chở phân xuống ruộng cũng rất là thuận tiện. Trước đến đây là lúc đầu bà con thì cũng thấy đường đâu cũng vào đi lại cũng khó khăn, thì có chương trình dự án thì hỗ trợ nữa là đi lại thuận tiện, là các bà con nó bảo rất là đồng tình, nếu mà có chương trình gì mới thì tiếp tục làm, mở rộng thêm mới các tuyến đường khác nữa. Câu chuyện ở Nà Quạng cho thấy tinh thần tự lực đoàn kết của cộng đồng. Khi người dân coi công trình là của chính mình, những đổi thay trở nên bền vững và ý nghĩa hơn. Cùng với hạ tầng, dự án đã hình thành 28 nhóm nông dân sở thích với 271 thành viên. Trong đó gần 2/3 là phụ nữ và phần lớn là hộ nghèo, cận nghèo. Các nhóm được tập huấn kỹ thuật, quản lý, sản xuất bền vững và tiếp cận thị trường. Ở thôn Nà Hin, xã Bằng Thành, 1 hectare trồng kiệu hữu cơ đã thay thế hoàn toàn phân hóa học bằng phân ủ vi sinh. Người dân vừa tiết kiệm chi phí, vừa có sản phẩm sạch, mở ra cơ hội đóng gói, gắn nhãn để bán ở thị trường khó tính hơn. So với trước đây thì làm theo cái công cụ coi như là địa phương ấy thì làm không có kết quả, không được hiệu quả, với lại là mất nhiều thời gian hơn ạ. Tốn về nguồn vốn thì mua những cái phân hóa học về để bón đây thì cảm thấy là không an toàn về chất lượng ạ. Bây giờ thì dùng cái phân hữu cơ này thì thứ nhất là dễ làm, với lại đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm. Quy trình chăm sóc thì phủ rơm rạ, thế cũng là về vấn đề chăm sóc là cũng là giảm bớt đi rất nhiều về khâu chăm sóc ạ. Nó che phủ thế thì nó cái công làm cỏ nó giảm đi rất nhiều ạ. Cũng tại xã Bằng Thành, gia đình chị Cà Thị Danh, thôn Nà Nghè áp dụng ủ thức ăn bằng men vi sinh bản địa. Không còn phải nấu cám, đàn lợn khỏe mạnh, ít bệnh, lợi nhuận mỗi năm tăng lên hàng chục triệu đồng. Tại vì khi mà mình chăn mãi từ trước đến giờ mình thấy vất vả và không hiệu quả thì không được cao. Thế là quyết tâm vào làm, thì khi mà mẻ đầu tiên ra thì được 3 ngày thì đi chăn thì thấy lợn ăn rất là tốt. Và từ đấy là gia đình cứ thường xuyên là làm và chăn, và may thay là từ 6 tháng khi mà được chương trình dự án chia sẻ kinh nghiệm và về thực hành luôn tại nhà, thì hiện tại gia đình tôi thì đã nuôi được theo cái dự án được 6 tháng. Và lợn ăn rất là tốt, không còn bị tiêu chảy. Và lợn con thì rất là tuyệt vời ở cái là lợn con không bị phân trắng của lợn con nữa. Và lợn con lớn rất là đều. Không chỉ có kiệu hay lợn, nhiều mô hình trồng bí xanh, măng, dược liệu, nuôi gà, cá, dê cũng đã được nhân rộng. Tổng cộng dự án đã ghi nhận 13 mô hình chủ lực được phát triển và đi vào hoạt động, kèm nhiều tiểu dự án sản xuất, nhận diện sản phẩm khác. Để nâng cao năng lực, dự án tổ chức 34 khóa tập huấn cho các thành viên nhóm về kỹ thuật canh tác không hóa chất, quản lý tổ nhóm, lập kế hoạch sản xuất kinh doanh, marketing, truy xuất nguồn gốc, kỹ thuật chăn nuôi. Từ khi được dự án hỗ trợ ấy, thì được học thêm nhiều về kiến thức, ví dụ như là cách bảo quản này, là cho vào bao này, hút chân không này, với lại được dự án hỗ trợ về nguồn để mà làm cái bao bì ấy, làm được hỗ trợ về bao bì sản phẩm ấy, tem mác ấy. Thì lúc trước chưa có dự án thì cái măng này bán thì giá cả thì nó sẽ thấp hơn. Còn từ khi được dự án hỗ trợ có bao bì nhãn mác đàng hoàng thì sẽ giá cả măng này sẽ được tăng lên hơn. Đặc biệt tại 2 trường trung học cơ sở Bộc Bố và Công Bằng, vườn rau không hóa chất trị giá hơn 265 triệu đồng đã đem lại bữa ăn an toàn cho gần 300 học sinh, đồng thời trở thành lớp học thực hành về nông nghiệp sạch. Việc này vừa cải thiện dinh dưỡng học sinh,
vừa là lớp tập huấn thực hành về nông nghiệp bền vững cho học sinh và giáo viên. Mặt trời lặn thì chúng em ra tưới rau và ra xách nước tưới rau và cầm cuốc đất nhổ cỏ. Em cảm thấy là mình tự làm rau và ăn là cũng thấy ngon và là bổ sung dinh dưỡng. Thì hoạt động này rất ý nghĩa và từ khi tham gia vào hoạt động này cháu cảm thấy là bản thân mình yêu thiên nhiên hơn và biết trân trọng những cây rau hơn chúng cháu và nâng cao tinh thần lao động ạ. Bên dự án bánh mì cũng đã hỗ trợ vườn rau rất là nhiều vì về dụng cụ cụ thể, ví dụ như là các thùng để học sinh có thể làm ủ phân này, rồi là cuốc xẻng, ô doa để tưới rau, rồi là vòi nước, rồi là tét nước, vân vân, rất là nhiều để giúp các em có thể là phục vụ cho việc trồng rau tốt hơn. Và bên cạnh đó còn thêm đó là cái giống rau để cho học sinh để phù hợp với điều kiện của địa phương ấy để trồng rau tốt hơn. Điểm nhấn của dự án là phương pháp quản lý cộng đồng. Điều quý giá nhất mà dự án để lại không chỉ là con đường, cây cầu hay mô hình sản xuất, mà là sự thay đổi trong cách nghĩ, cách làm của người dân. Hơn 160 thành viên nòng cốt đã được tập huấn về kỹ năng lập kế hoạch, quản lý tài chính, thúc đẩy cộng đồng. 44 cuộc đối thoại giữa người dân và chính quyền đã ghi nhận 417 kiến nghị, nhiều ý kiến được giải quyết ngay tại cơ sở. Bà con đã dám nói, dám đề xuất và cùng nhau bàn cách làm. Với cái cách áp dụng về phương pháp quản lý cộng đồng mà dự án mang lại ấy, thì mọi người các cái nhóm mà ở trong dự án vẫn gọi là các nhóm cộng đồng, hoặc là với các mô hình sinh kế thì là các nhóm nông dân sở thích, thì họ cũng đã xây dựng được các cái cơ chế tự quản và đặc biệt là các nhóm nông dân sở thích họ cũng đã có cái quy chế hoạt động cụ thể được xây dựng để cho cái nhóm của mình có thể phát triển được một cách lâu dài. Thông qua tham gia các hoạt động của dự án như vậy thì chính người dân được tự lựa chọn cái nội dung phù hợp với cái khả năng của mình và chính họ cũng là người quyết định triển khai thực hiện cái việc đó. Từ đó thì nó hạn chế đi cái việc phần nào cái trông chờ ỷ lại của suy nghĩ trước đây, gần như là nó cũng không còn nhiều. Và từ đó thì qua cách thức như vậy thì người dân cũng có cái suy nghĩ mình chủ động hơn và mình bàn bạc cụ thể với những người xung quanh mình để tổ chức thực hiện thì cùng nhiều người cùng thực hiện như vậy thì tôi tin chắc rằng là kết quả các cái hoạt động đó nó sẽ đạt được kết quả tốt hơn. Điều quan trọng nhất là sau khi dự án kết thúc, cộng đồng không phụ thuộc vào hỗ trợ nữa mà đã tự tin tiếp tục duy trì mô hình. Ý thức mình làm cho mình dần trở thành động lực chung, khơi dậy sức mạnh cộng đồng và niềm tin vào con đường giảm nghèo bền vững. Các cái mô hình, cái cách làm như này thì rất chi là tốt. Tốt cái gì? Tốt thứ nhất là chính cái bản thân những người dân nó có thể thực hiện các cái công trình, các cái công việc của tại gia đình nhà mình, là họ có thể tự xây dựng được cái kế hoạch, tự coi như tổ chức thực hiện ở trong gia đình nhà mình. Và đối với lại cộng đồng làng xóm láng giềng thì họ có thể là thực hiện các cái công trình đó đối với lại các cái nguồn vốn khác nếu như được hỗ trợ. Và đặc biệt thì đối với lại cái dự án này thì thực hiện theo các cái quy định nội dung cơ chế đặc thù trong chương trình mục tiêu quốc gia, và trước đây nó là chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới. Đấy là cái mà thuận lợi. Thì sau này có các cái chương trình mục tiêu quốc gia và các cái dự án khác của nhà nước đầu tư vào, lúc đó thì người dân họ đã có kinh nghiệm rồi, thì tôi nghĩ rằng là triển khai các cái nội dung đó rất là thuận lợi. Sau hơn 3 năm, dự án đã mang lại những thay đổi thiết thực ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số thuộc diện khó khăn nhất. Từ những con đường bê tông, cây cầu, mương tưới đến những mô hình sản xuất xanh, tất cả đều góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống, giảm nghèo bền vững, củng cố sức mạnh cộng đồng. Dù dự án đã khép lại, nhưng phương pháp quản lý cộng đồng, tư duy sản xuất mới và tinh thần đoàn kết của bà con sẽ là nền tảng quan trọng để hai xã Bằng Thành, Cao Minh tiếp tục phát triển trong chặng đường mới.